với những con sóng ào ạt xô bồ, chúng ta sẽ dễ dàng bắt gặp hình ảnh của những người di làng trài xoay kéo lên thùng tôm, thùng cá. Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, những con người hy sinh biển cả ấy vẫn luôn tìm ra cho mình một phương thức sống thích nghi với môi trường. Những khó khăn, thử thách càng làm cho họ thêm kiên cường, mạnh mẽ và quyết tâm hơn để giữ gìn, chinh phục và làm chủ không gian sinh tồn của